Hello anh em, bây giờ Đài Đông có một trong những bộ âm ly rất nổi tiếng của dòng âm ly cổ Chio anh em nhé. Con âm ly này là một trong những mã rất nổi tiếng anh em ạ, KA5006. Có chất âm ngọt như kiểu âm ly Mỹ anh em nhé, ngọt như âm ly Mỹ luôn. Chạy âm, chạy 4 sò sắt và nó sản xuất ở bên trong nội thất giống hệt kiểu dòng âm ly Mỹ. Cửa hàng sẽ làm một clip test nội thất riêng, anh em theo dõi cửa hàng này là test ngoại thất cũng như là giới thiệu tính năng, test nghe nhạc. Trang thư xanh anh lén trao em, viết bằng mực tím tím bông hoa cà, mà hồi xưa em thường hằng mơ, ngày hôn anh kế hoa đi tặng. Đêm năm xưa có gió heo mây. Anh em thấy cái giải âm nó phát ra ba giải âm sắc nét rõ ràng và cái lời hát nó rất bay bổng, nó ngọt ngào. Âm ly được thiết kế đầy đủ các tính năng cơ bản, đó là tông nhạc, lao lướt, cắt tần, hai cầu loa A cộng B. Một mẫu âm ly cổ dày, chạy 4 sò sắt. Sở hữu con âm ly này, nếu anh em dùng để nghe nhạc vàng, nhạc bolero, nhạc trữ tình, nó là tuyệt vời luôn trong tầm giá. Báo giá luôn cho anh em là 3,5 triệu giá tại cửa hàng anh em nhé. Dòng Chio ấy, những dòng âm ly cổ nếu anh em nào được chơi, nó có chất âm không khác gì âm ly Mỹ cổ anh em nhé. Bởi vì cái dòng này nó thường xuất Mỹ, trở kháng từ 4 đến 16, 100V, 80W. Đó. Những dòng âm ly cổ thì 5-60W trở lên là đã thổi tốt những đôi loa như anh em đang thấy là loa bass 30 của Pioneer. Anh em chơi vào những đôi loa của Mỹ, của châu Âu cũng rất tuyệt vời, nghe nó rất là êm ái ấy, những dòng âm ly cổ này. Thiết kế góc cạnh đẹp, hình thức đẹp, 4 sò sắt ở bên trong này. Đấy. Bốn sò sắt đỏ đỏ đen, sò nách, nó có cái chất âm ngọt ngào mà những dòng âm ly công suất lớn không bao giờ có được. Đêm năm xưa có gió heo mây, gió đùa trên tóc ngủ say bên trà là với con âm ly này thì mình chỉ nghe nhạc anh em nhé, bởi vì nó sẽ hợp với những dòng nhạc bolero, nhạc vàng, nhạc trữ tình, nhạc lời để anh em nghe, nghe vào những đôi loa cổ nó gọi là như cậu với mợ luôn. Báo giá lại anh em là 3,5 triệu giá tại cửa hàng. Cửa hàng sẽ quay một clip nội thất để anh em xem cho rõ.